tiếp tục cái gì mình. Dạ. Bây giờ tôi đi xuống bên điện gì nãy, bây giờ đi đường nào? Cái đó không biết à. Bây giờ ta đi lên đi theo người ta đi chứ giờ tự nhiên bỏ mình đi mình sao được. Bỏ đâu rồi biết đường nào đi. Còn ông đang đi xuống hay đi lên? Thôi bây giờ đi lên đi rồi hồi ta đi tháp tùng đi trung đoàn anh ơi. Ông đang đi xuống hay đi lên? Em đi lên. Đi lên đâu phải đường này. Nè. Đây nè. Đi đâu đó hả? Trở lại mấy bà ơi, để hỏi thăm nữa hả? Lên cũng được nữa, từ đó lên nhưng mà lội nó mệt. Không có đi đang đâu điện về này nào đó mà. Rồi bây giờ đoàn mình tới đây quý vị. Nghỉ ngơi rồi bắt đầu chắc cũng sinh hoạt đại sự đó, nhưng mà chắc cho đợi cho lên đầy đủ hết rồi mới đi. Đây những cái điện thờ được bây giờ trùng tu lại, hôm trước hôm nay đẹp rồi nè quý vị. Dạ. Cái lúc đợt làm em có lên đây. Vậy hả? Dạ. Là cái đợt ông thợ ông đang đắp mấy cái tượng này nè. Nay lên nó đẹp. Cái mũi ẵn kìa, cho cái mũi thuyền này đẹp. Hổ bạch với ông hổ trắng, ông hổ đen với ông hổ trắng. Hắc bạch. Xin đừng xả rác. Tại vì phái đoàn đi liên tục quý vị. Người ta treo những cái bảng này để mình ý thức. Ở đây thì có khỉ nè, nhưng bây giờ mình không thấy. Ở đây mình thấy rõ rồi nè. Ở bên là cái dồ Thiên Tuế ở trên kia. Ở bên núi Cô Tô này vẫn có dồ Thiên Tuế. Còn bên núi Cấm bên cũng có dồ Thiên Tuế, mà ở đây là cây Thiên Tuế nhiều hơn, bên kia chỉ có một cây thôi. Đây, cái gì thấy cái vách núi này. Tắm nha, chốt chiều tắm nha. Đi ra Út ơi. Đó, bên này ruộng ở dưới xanh hết trơn rồi đó. Như cái bàn cào vậy thấy không? Nhưng mà bên này xanh hết rồi. Đây cái mũi thuyền đẹp quá, thuyền rồng. Thợ này từ Sài Gòn xuống Đắp. Lúc Đắp mình có đi viếng ở đây mình được. Điện năng lượng trời. Đây, mút ngàn lên cái kêu đi đẹp không? Bây giờ Thiên Tế bên kia này. Nguyên một cái hành bên đó luôn. Cái bé đang chụp hình nè. Đây, cái thuyền rồng này. Quay cận cảnh. Ok vậy trời. Làm cái này đấy hả? Tìm đi. Cười, nhú chen cười. Alo. Alo à. Chào trời.
Đẹp quá. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Và kính thưa quý ông bà cô bác anh chị em, và đây là chùa hội. Bây giờ làm lễ xin được phép bắt đầu. Mời quý vị hướng tâm về chánh điện lễ kính ba xá. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Đồng chắp tay dâng lên trán nguyện. Nam mô Ta Bà Giáo chủ Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Ta Bà Giáo chủ Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Ta Bà Giáo chủ Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Hợp Phương Phật. Nam mô Hợp Phương Pháp. Nam mô Hợp Phương Tăng. Nam mô Phật Tổ Phật Thầy, Quan Thượng Đẳng Đại Thần, chư quan trụ thần, chư vị sơn thần, chư vị năm non bảy núi cảm ứng chứng minh. Hôm nay phái đoàn hành hương của chúng con trở về núi Phụng Hoàng Sơn, hiện diện tại dồ hội, cầu nguyện cho quốc thế dân an, cầu cho đất nước Việt Nam được mưa thuận gió hòa, cầu nguyện cho cổ quyền thất tổ tịnh độ siêu sanh, phụ mẫu tại đường tăng long phước thọ, phụ mẫu quá khứ trực dạng tây phương, và cầu nguyện cho bá tánh vạn dân từ tâm bác ái giải thoát mê ly, và cầu nguyện cho bốn bậc sĩ nông công hương, sĩ tài đức thân quyền tiến chức, nông nghiệp gia ruộng gậy trú mùa, công việc làm đất lợi thành công, ngành thương mại mua mai bán đất, trăm năm còn bền chắc vì mỗi độ nước nhà, cầu cho mưa thuận gió hòa, vạn dân chăm họ nhà nhà ấm no, và cầu nguyện cho phái đoàn của chúng con khi đi cũng như khi về được nhiều sức khỏe, khi trở về nhà được giác ngộ tinh tấn tu hành cho đến ngày thành công viên mãn. Đồng chí tâm định lễ. Nam mô A Di Đà Phật. Đồng thành tâm định lễ. Nam mô A Di Đà Phật. Đồng thành tâm định lễ. Nam mô A Di Đà Phật. Đồng thành tâm định lễ. Nam mô A Di Đà Phật. Mọi vị xá tiếp ba xá chính giữa hai bên niệm Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Đại Chí Bồ Tát. Nam mô Quan Thế Bồ Tát. Chương trình cúng tế đại viên mãn về đồng từ thiện. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Rồi mình tiếp tục mình đi nữa gì. Rồi giờ đây kính mời đồng quý vị mình đi qua bên chùa Bồng Lai nha quý vị. Dạ. Chào. Dẫn ủa rồi Rồi sao đi sao nữa hay sao? dẫn qua dầu thiên tế. Dẫn tới hả? Dạ dẫn ngược lại. Đi đường dầu thiên tế nha. Đường dầu thiên tế. Rồi đi quý vị ơi. Lên đường. Đó. Không, bây giờ mình chưa đi về Bồng Lai mà mình ghé vào Thiên Tế. Có lên truyền hình không? Có lên luôn. Có luôn. Quá quý vị ơi. Lùng bố đi chống được cái gì hả? Mệt quá. Mệt trong mệt mới đi chút mệt. Mệt hả? Sao? Nghỉ phè.
Hè, năm nay có chú này quay nữa ha. Ủa chứ đi lên xe gì nữa. Dắt đi lên dốc ngược đi như sao. Vậy nói trừ hao. Lên lần nào cũng đi nhậu với ông già y ta không tự lo cái gì. Ổn đề lại gần mấy ta. Ở sao bác Hậu Hello cả nhà. Bữa nay chào cả sao nhà. đi tới giờ này thấy sao chị? Nhà cả nhà có kêu. Khỏe cũng có khỏe mà mệt cũng có mệt. 12 giờ 20 rồi đó. Khỏe cũng có khỏe mà mệt cũng có mệt. Vui. Vậy thì đừng vậy. Qua ngày sau mới lên tới rồi. Lên lượt luôn. Triệu 20 rồi. Tháng à? Trong ngày gì? Tháng 9 à? Cái lịch là Xuống dưới cái gác bỏ này quẹt. Ở dưới nãy có thằng gác nó xong bỏ vô. Ủa sao nghỉ vậy? Nghỉ lâu rồi. Thì đó giảm biên chế rồi. Thấy con không? Kìa, thấy con kìa. Thấy trời đi. Đó, con đó. Sao rồi nó nhập mấy năm luôn. Cái tiền tế nó chỉ nhọn lắm. Nhưng rất cái quạt. Đâu chị? Của em hả? Chị quá trời luôn. Cảm ơn chị. 2 thước hả chị? Đúng rồi, 2 thước. À vậy hả? Nó cũng giống như vậy nhưng mà cây kia nó là em nói là tinh tế là em nghĩ chỉ là Thiên tế nó nhặt hơn, còn dạng tế nó thương lắm. chiến rồi đẹp trai quá. Chiến này nhìn nóng. Mà nhà của ông con chim bà đó chứ đi chẹt con hoài là có thằng này. Sao đầu năm tới giờ bao nhiêu chuyến là anh Văn? Đi không gà mấy 2 chuyến làm năm nay làm ăn ý quá. Đây tiền tới nhiều lắm. Thôi bây thiền tới vòng vòng dưới ấy nè. Thế rồi mình đang đi lên chỗ này nè. Cái dầu thương tế này là mày đúng dầu thương tế nè. Cây to to hơn. Chàm nó chú quay. Đó đây là cái view ở đây mình nhìn xuống cái đây cái đường này là mình sẽ nhìn xuống cái Dỗ Hội quý vị. Đây Dỗ Hội mình mới viếng hồi nãy đó, ở dưới đó là ruộng. Nãy mình nhìn ở đây thấy cái phiến đá, ở đây là mình nhìn qua đây nè, là bên là giờ thương tế nè. Đó, đoàn ở xa mình tới đó, quay vòng vòng cho quý vị xem nha.